Dịp này, Quân ủy Liên Chiểu tổ chức lễ trao huy hiệu Đảng cho 49 đảng viên đủ tiêu chuẩn. Trong đó, trao huy hiệu 65 năm tuổi Đảng cho 1 đảng viên, 60 năm tuổi Đảng cho 3 đảng viên, 55 năm tuổi Đảng cho 6 đảng viên, 50 năm tuổi Đảng cho 11 đảng viên, 45 năm tuổi Đảng cho 4 đảng viên, 40 năm tuổi Đảng cho 14 đảng viên và 30 năm tuổi Đảng cho 10 đảng viên. Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Quân ủy Liên Chiểu ghi nhận công lao của các đảng viên trong sự nghiệp đấu tranh và bảo vệ Tổ quốc đồng thời mong muốn các đảng viên tiếp tục hiên kế để xây dựng và phát triển quận liên chiểu ngày càng phát triển phấn đấu trở thành đô thị lớn phía tây bắc của thành phố